Hello, xin chào tất cả các bạn lại trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay chúng ta sẽ review một sản phẩm công nghệ, đó là chính là chiếc bàn phím cơ của hãng Daewoo với mã model là EK810. Chiếc bàn phím cơ Daewoo này của hãng Daewoo này với lớp vỏ được làm từ kim loại khá là lớn. Cái vỏ này được làm từ nhựa kim loại Adonat màu hồng và được bắn cát nhám rất đẹp, óng ánh tạo điểm nhấn cho phím. Tiếng của bàn phím khá là kêu, khá là êm. Ai hút thuốc trong nhà tắm mà hôn kinh khủng luôn. Đó, cái thằng nào vừa đưa đi ra. Mở điều hòa cao tí đấy. Đóng cửa lại thì mở cửa ra, lên đấy mà chơi. Đó. Thiết kế vỏ phím thấp và hở chân squid mang. Mà anh đang ngồi đây anh review nãy giờ mình hỏi đứa nào? Lúc nãy là lúc nãy chứ. Anh vào nhà tao, anh vào nhà tao anh mua thuốc đúng không? Anh ngồi đây 40 phút rồi. Không, lúc nãy em tính đi vệ sinh là anh ở trong đấy. Không, anh ở trong đấy. Không. Trong đấy đâu, không vệ sinh bằng không. Tự nhiên lại còn có cái thói quen đi vệ sinh thuốc. Anh đâu em mở điều hòa cao tí nữa chứ anh. Anh có cầm điều khiển đâu? Điều khiển bên kia rồi anh Trung ơi. Đây. Chúng tôi mình đã thử nghiệm chiếc bàn phím này, có nhận thấy vỏ phím và có độ chắc chắn và ổn định. Tiếng kêu rất là đành, cảm thấy khá là chất lượng. Anh không ơi, cho anh hỏi là trong phòng này có ai tên Ngân không? Nga. Ngân. Có ai tên Nga không? Không biết chứ nhỉ. Chết mẹ nhiều quá. Gọi em hết Ngân không biết là gọi hết Nga, Ngân Nga. Bạn ơi, lấy tôi cái điều khiển điều hòa cái. Không. Trang bị switch đi. Ngày đầu chưa nhớ tên lắm. Chính hãng sản xuất. Mới có ngày đầu. Điểm khác biệt của bàn phím cơ Daewoo so với tất cả các cái loại bàn phím cơ giá rẻ khác trên thị trường, đó là chính là Daewoo sử dụng 100% switch do hãng tự sản xuất. Các tính năng nổi bật của chiếc bàn phím cơ này đó chính là chính hãng của hãng Daewoo. Tên sản phẩm bàn phím cơ là EK81 Glorious, kiểu dáng full size. Đây, có tất cả full size, full bàn phím, từ các phím số cho đến các cái phím lên xuống cùng với các phím chữ, tất cả đều nằm trên cái bàn phím này. Đó, mọi người có thể nhìn thấy một bàn phím full size. Có kết nối là có dây nha. Đây, mọi người có thể nhìn thấy cái dây kết nối có dây với cổng USB, chuẩn USB. Đó. Switch đậm brown đèn LED. Khi chúng ta cắm cái kết nối cổng USB này vào máy cây hoặc là vào laptop thì phía đèn LED của cái này sẽ sáng lên. Đó, khá là đẹp mắt. Phụ kiện LA màu sắc đen đẹp, tính năng multi LED 7 màu chia theo vùng. Đấy, key grab ABS, auto boot siêu bền với thiết kế cổ điển siêu chắc chắn. Mọi người có thể nhìn thấy nó chắc chắn đến mức độ này. Đấy. Mình có thể nhấn, tiếng kêu rất là. Có chưa? Tí nữa em xuống dưới kia xem thầy Phương nhấn này. Phá máy như này thì không thể nói được.
Đó, tất cả các bạn có thể nhìn thấy sự linh hoạt chắc chắn của từng phím trên bàn phím của hãng Daru này. Đấy. Với những cái thông số kỹ thuật như sau là giao diện USB 2.0 1,8m, chất liệu ABS, khả năng tương thích với Windows, Mac OS, bàn phím chơi game full size với bàn phím thiết kế không viền, full viền. Đó, mọi người có thể thấy full viền, không có viền. Bàn phím thiết kế không viền với bố cục 108 phím cơ D-Switch cơ học. Đấy. N-key và rollover chống tràn. Với những thông số kỹ thuật như thế thì đặc điểm nổi bật của dòng này khá là tốt và phù hợp với những cái bạn có yêu thích game, chơi game trên máy tính. Đó. Và phần review của mình tới đây cũng đã kết thúc về cái bàn phím của hãng bàn phím EK810 của hãng Daru này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video clip tiếp theo về những món đồ công nghệ thú vị trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy nhớ like và subscribe cho kênh của mình nha.